Nay đoàn nhạc hiêu lại kêu thay tiếng khóc cho người vợ, đôi tiếng đôi lời khóc gọi chồng anh Đài ơi. Anh Đài ơi, vợ chồng mình như đùa cô đôi, đùa nay gãy một anh xa nôi một phần. Anh Đài ơi, anh bỏ mẹ con em đi đâu, đi trôi qua mấy bữa cơm rồi anh ơi. Anh Đài ơi, có anh là trụ cột gia đình anh ơi. Anh đã vất vả để cùng em đi nuôi dạy các con em. Anh Đài ơi, thương anh chưa được một ngày an nhàn thành thôi. Ngày hôm nay các con nó khôn lớn cả rồi. Anh Đài ơi, trai có vợ, gái có chồng. Anh ơi, có cháu bé, cháu bồng thì anh lại vội đi đâu. Anh Đài ơi, em đây là người vợ của anh em. Anh ơi, em gọi mãi gọi hoài bên linh cữu anh nằm về. Anh ơi, anh Đài ơi, tình nghĩa phu thế mấy chục năm trời. Ngày hôm nay mà đôi ngả đôi đường, anh mãi đi về với tổ tiên. Vợ chồng mê mối mắt đi rừng cây, cùng với nhau trải qua bao sóng gió cuộc đời. Ôi anh ơi, ngày hôm nay cô bác đi ăn đi, bác để trong nhà anh lại bỏ đi đâu thế này, để cho em đi sang giờ cuộc đời kể từ hôm nay. Anh Đài ơi, anh ơi, sao đành bỏ mẹ con em ơi. Anh đi rồi, từ nay những gánh nặng cuộc đời. Anh Đài ơi, những niềm vui nỗi buồn em biết san sẻ cùng người anh. Anh Đài ơi, những buổi nắng sớm ban mai thì càng ngày thêm mơ trống tràn. Anh Đài ơi, kiếp sau anh ơi, kiếp sau ta nối lại tơ hồng. Anh ơi, ngày mai anh về nơi an giấc đi suối vàng. Anh ơi, siêu thoát đi đổ chỉ cho tình nghĩa vô thiên. Còn đây là lời than tiếng khóc của các con trai, con gái, con rể, con dâu. Cha ơi, các con không gọi cha đêm ly biệt để cuối cùng. Để sang ngày mai tiễn cha về nơi an nghỉ mộ phần. Sâu ba tấc đất cha nằm bề lạnh lẽo lòng cha. Ở nhà những lúc cha đau cha mỏi thì còn có mẹ con nâng dậy đỡ nằm về. Từ nay trở đi một thân một mình, cha biết trông cậy vào ai. Xin mời đến phiên của gia đình Dũng Tuyết 601 tổ 2 ra sàng lễ về thăm viếng, trân trọng kính mời. Cha ơi, nhận tin cha mất anh em thân bằng cõi hữu gần xa đã về viếng cha đó. Dạ vâng, cảm ơn. Xong mời quý vị các bạn uống nước, gia đình xin cảm ơn. Cha ơi, cha nằm đây, cha có nghe thấy tiếng thấy lời của các con. Cha ơi, công mẹ cha sinh như trời như biển, hôm nay mất cha rồi con biết lấy gì báo đáp đền đền. Cha ơi, công cha nghĩa mẹ chữ sinh nghĩa thầy, cả con lấy gì bao đáp cho bằng, công lao mẹ cha. Mời đến viếng của bạn Nghị Minh, em Hồng Vận Tài ra sàng đi về thăm viếng, kính mời. Cả cuộc đời cha đã vất vả gian lao lo cho các con cuộc sống đùa đầy. Ngày hôm nay tới tuổi an nhàn, cha không được ở với chúng con nữa rồi, để chúng con được bao nhiêu cho cha trên đời. Ơi hỡi cha ơi, cha ngọt. Cha mẹ đã nuôi con đến ngày con lớn con. Cha ơi, xin đừng vì bỏ con, xin đừng hề bỏ con mà đi. Con biết thương xót cha đã không còn. Đừng bỏ con đi, xin đừng bỏ con mà đi. Tình cha con nhớ cung đàn đã đứt dây thơ, cũng nghĩ đã đứt dây thơ. Tình nghĩ cha yêu mẹ biết đi thuở nào tới. Ôi tình cha nghĩa mẹ lấy chi cơn bão đêm. Cha ơi, tình dậy về với mẹ con đi. Cha ơi, tình dậy về mẹ con đi. Cha ơi, sao đành bỏ mẹ con mà đi. Cha bỏ mẹ con đi. Cha đi đâu đi này cha? Cha ơi, xin đừng bỏ con mà đi. Đừng bỏ con, xin đừng bỏ con mà đi. Con thương xót cha đã không còn. Đừng bỏ con đi, xin đừng bỏ con đi. Cha ơi, dù dường sinh con hằng khắc ghi đến ngày. Tình sâu bao nhớ thương vàng bọc lấy cha rồi. Tù đây tìm đâu cha ơi. Buổi chiều sớm con thấy bao vàng cô đơn vắng bóng hình cha. Khói hương đêm ngày lòng thì con càng thêm thương nhớ. Từ đây đến bình cha đã về chầu phần con. Từ đây ly biệt cha đã về chầu phật đi con.